Hỏi Vũ để biết vào Vũ. Thưa chị có thể cho biết tên của chị là gì và chị sanh năm nào ở đâu không chị? Dạ, em tên là Biba Thị Amson. Em sinh June 7, 1953, 1953 thì. Dạ. Ở đâu chị sanh ở đâu? Dạ, em ở Sài Gòn. Sài Gòn. Chị bé Ba, chị hồi mà trước năm 75 chị làm gì chị Ba? Trước năm 75 làm ở nhà cũng không làm nữa. Dạ. Đi học không? Em có đi học nhà ba má buôn bán chợ ở dưới chợ lớn của chị, nhà có dừa chuối dừa dừa. Dạ. Cứ đi chơi chung quanh nhà giúp ba má vậy thôi. Dạ. Chị rồi đến khi sau đó chị lập gia đình năm nào không? Em lập gia đình năm 71, em có chồng Mỹ. Dạ. Anh ấy là người gì, tên là gì chị nhớ không? Ông tên là George Basil. George Basil, ông họ người Spanish á. Thì lập gia đình như vậy hai người ở lại Sài Gòn hay là đi xong bên này? Em làm giấy hôn thú, em định đi lúc em sanh thằng con em á thì năm 72. Thì em định đi năm 73 thì ông nói là tại vì tàu ông đi, ông là kỹ sư năm thứ 3 của tàu. Ông nói để ông đi khoảng 2 năm nữa rồi thay xong rồi em với ông về bên Hawaii ở. Thì chưa gì hết trơn thì giải phóng vô. Dạ. Lúc mà cộng sản vào đó thì ông xã chị có về lại Việt Nam đi kiếm chị không? Không có về được, nhưng mà cũng lúc thời gian mà tàu không có vô thì vẫn gửi tiền cho em mỗi hàng tháng nuôi con. Như vậy thì trong lúc mà chồng người Mỹ không có ở nhà, không có ở lại Việt Nam này kia, đời sống của chị với cháu có gì khó khăn không? Ví dụ như gặp sự kỳ thị hay là khó chịu của những người khác ở bên đó không? Bước đầu cũng em thấy hơi vất vả là bởi vì thấy kỳ thị, giống như thấy em có con lai đó. Rồi thấy đi họp tổ dân phố không ai mà đi họp hết luôn. Ủa sao kỳ vậy nè, ai cũng mời, sao mình nhà em không ai mời em trơn vậy? Cái em cũng đứng em con, tự nghe nói cái gì mình cũng muốn nghe thôi, tánh em thích tìm hiểu. Để sau bữa em đi lên trên công an, lên ủy ban em hỏi chứ xin lỗi chú Năm gì chứ, ủa sao trong cái khu mình ai cũng mời họp, sao không ai mời con họp hết vậy? Ai mà chỗ nào họp phụ nữ, họp tổ dân phố em cũng lại nghe cô ta muốn nói gì đó. Thì đại khái vậy, xong cái ổng mới kêu mấy cái người tổ á, thì ông la, ông nói mấy người sao kỳ thị, cái đó là không đúng rồi, làm những chuyện trật á. Rồi xong đó cái mời em đi họp này kia nọ, tới đâu khoảng chừng 1 năm sau tự nhiên đây bầu em lên làm tổ dân phố, là tổ phụ nữ, quá giỏi luôn. Con của chị sau khi đi chơi với các bạn là có bị khó khăn không? Không, tại vì lúc ra em cũng có 2 đứa con nhưng mà cũng gửi vú nuôi, chị biết một đứa con là một bà vú nuôi một đứa. Nhưng mà có cái khó là tự vì sau khi mà kêu đi thủy lợi đó thì em không có biết làm, đâu có biết làm ruộng làm cái gì mà trong đào đất đâu, mà sao ai cũng được đóng tiền mà em đóng tiền không cho. Cái em mới hỏi chứ tại sao ai cũng được đóng tiền mà sao tôi đóng tiền không cho tôi đóng. Cái này thì mấy ông nói chị phải đi lao động nhé. Rồi em có 2 đứa con em cũng có một được Hồng Kiệt thì con em sanh năm 75 thì nó mới có 2 tuổi 1 tuổi rồi đó, không cho mình đi. Tới chừng em đi lên trên Lê Minh Xuân, em đi lên Lê Minh Xuân thì trên đó mấy ông làm việc trên đó mới hỏi chứ, em hỏi chứ bao lâu mới được đi về thăm con một lần. Cái hỏi con bao nhiêu tuổi, em mới nói mấy ổng, tự nhiên cái mấy ổng nói tại sao kỳ, tại sao phải bắt mình đi giống như con còn nhỏ chị biết không. Nhưng mà sau đó rồi thấy làm tới 3 tháng đi về rồi cái bác Hai là người ở chủ nhiệm hợp tác xã mới chạy Honda vô nói với em nói là cô ba chiều nay là 5 giờ có họp ủy ban giao ban đó, thì cô đừng có nhận ở bên ủy ban, cô đừng có nhận bên kia mà cô nhận bên hợp tác xã. Cái em hỏi ủa sao kỳ vậy bác, nói thì cô cứ nhận đi, là mình đâu có biết chuyện gì đâu. Thì ra đúng y như ràng chiều cái mời em đi ra họp ngoài ủy ban đó. Mà mỗi lần nghe tới ra ủy ban mình run, mình sợ không biết chuyện gì nữa, tại mình có con lai em sợ chị biết không. Nhưng mà ra ngoài thì mấy ổng cũng nói khen chúng em giỏi quá. Đi về làm được 10 tấm giấy khen, không biết nói gì mà phường nào cũng thiếu gạo ăn, phường 17 dư 500-600 kg gạo luôn. Rồi từ đó mấy ổng mới cho em vô làm, mà thật ra thì bên ủy ban thì mạnh hơn, biểu làm mấy bên cho cửa hàng phụ nữ.
Sao em làm đó đâu mấy tháng, xong cái bên hợp tác xã cần người thu mua, cần thủ kho thu mua thì mới rút em về bên hợp tác xã em làm. Em làm cho tới bao nhiêu năm trời em cũng làm very good, ok, từ đó. Sau đó thì em ok, thì con cũng được tốt. Thế chị khi mà chị nghĩ rằng họ bắt chị phải đi làm, mặc dù có những người đóng tiền hoặc là có con nhỏ như chị là không phải đi, là bởi vì họ kỳ thị chị là người có chồng là Mỹ và đẻ con lai. Dạ đúng. Rồi sau đó rồi em cũng lên em hỏi tại sao mà, thì mấy ông nói là chị phải đi lao động nhé, chị là phải đi, bắt buộc mình phải đi, mình không hiểu cái luật đâu có biết, tự mình đâu có đi họp đâu có cho đi họp. Sau đó em mới lên ủy ban em phàn nàn cho nó, mới ủa tại sao nhà nào cũng được mời mà sao nhà mình không được mời. Sau đó mấy ổng, cái người ở trên thì làm đúng, mà cái người ở dưới mới là làm trật. Thưa chị em, khi mà cái chuyện đổi tiền ở bên đó, chị thì còn nhớ những ngày mà họ đến họ đổi tiền nó như thế nào không? Có, em cũng có, nhà em thì ba má em cũng nhiều tiền lắm, lúc mà buôn bán chị biết không, đâu có bỏ trong cái trứng vàng mất hết trơn rồi nhà má em cũng đẩy tiền nhà đổi, mà đi đổi giống như là nhờ người này đổi, nhờ kia đi đổi, nhờ người nọ đi đổi thì có thêm tiền ra. Chính em cũng vậy luôn, nhờ nhiều người lắm chứ không phải một người, em nhớ là vậy. Tức là gia đình cũng mất nhiều tiền lắm vì mất đổi tiền đó. Dạ, mất có chừng luôn. Còn bởi vì gia đình khấm khá mà ở thành phố như vậy, họ có coi như đánh tư sản mại bản hay gì? Nhà em có 7 cái sạp, ba má em có 7 cái sạp chuối ở chợ Nguyễn Tri Phương á. Tiền vô mất hết trơn luôn, không, người ta giống như người ta không cho lấy nữa, không cho bán nữa. Ba má em lúc đó thôi cũng không muốn làm gì thôi ở nhà. Rồi họ có đuổi đi chỗ kinh tế mới hay gì hay sao? Có bắt em, lúc đó có biểu em đi kinh tế mới, em nói ở trên kinh tế mới là làm gì trên đó vậy hả chú? Cái ông nói chứ lên trên đó phải làm ruộng làm rẫy. Em nói ủa tại sao chú không đi mà tôi phải đi, chừng nào chú đi tôi mới đi. Thì cái ông tổ trưởng em nói chừng nào chú đi con đi, chứ sao tự nhiên bắt tôi lên đó tôi làm mà không hiểu cái tiếng kinh tế mới là gì trong đó nữa, không hiểu luôn. Vậy thôi mình cũng cự lại, cũng cãi ra hoài à. Rồi làm sao mà chị với cháu ra khỏi được Việt Nam? Sau 10 năm thì có thì em cũng làm cho hợp tác xã, rồi em cũng tham gia cho nhưng là chống chặt, thấy em lanh em lẹ rồi bầu em ra làm hội trưởng hội phụ nữ rồi tổ dân phó thì kia nọ. Xong rồi trong ủy ban thì cũng em đi họp hoài trên đó thì nói là mấy đứa công an khu vực nó mới nói trời chị ba, nó thiệt cái chị mai mốt chị đi tôi không có chỗ ăn cơm nữa, tại vì em hay nấu cơm tụi nó ăn đó mà. Rồi nói phải không đó, thiệt không đó? Cái nói thiệt, trời trước sao chị cũng đi, hỏi sao chị đi được vậy? Chính chị đi diện con lai, nói vậy hả? Rồi sau đó thì cũng đem giấy về để em điền vô thì điền vô có 2 đứa con, thì trong cái hộ khẩu có 2 đứa con điền vô, thì khi mà đem lên trên quận thì không cho đứa con nhỏ đi, cho thằng kẹt không cho đi. Em nộp ra tới mà đường Nguyễn Du á, thì lúc đó em mới hỏi, em cũng đem theo giấy khai xanh, đem theo 9 tấm hình. Thì em hỏi cái ông kia bằng gì ngồi đám kia em về cộng không dám kia bằng gì em biết gì đó. Cái ông mà ở ngoài đường Nguyễn Du á, ông trong office đó, em hỏi chứ xin lỗi chú gì chứ sao tôi có 2 đứa con mà giờ cho một đứa đi rồi còn một đứa giờ nó ở đây với ai vậy? Cái ông mới nói ủa sao kỳ vậy? Rồi cái biểu em có hình có giấy nộp vô, làm nộp ngay chỗ đường Nguyễn Du đó. Mới được đi 2 đứa con. Tức là mấy người ở địa phương là họ làm khó dễ hả? Đúng cái chuyện, đủ thứ chuyện khó chứ không hiểu luôn nữa. Chị có phải rút tiền cho họ không? Tánh này 1 đồng em cũng không cho luôn nữa. Tại vì trước đó em cũng thấy mấy chị mà đi trước á, cái mấy chị nói mày có cần gì không vàng tao cho mày đi mà lót. Nó không, em không bao giờ 1 đồng em cũng không cho nữa. Rồi họ cũng phải cuối cùng họ phải sắp xếp cho đi nè. Dạ. Thì cũng được may mắn là em đi theo con em cho nên em mới qua em này đây. Thế chị khi mà chị đi như vậy thì cái con đường đi từ Việt Nam đi tới đâu rồi mới đi tới Guam? Từ Việt Nam qua bên Thái Lan. Rồi mà ở Thái Lan trong cái trại transit đó 10 ngày để check up everything, xong rồi em mới từ đó đưa em qua bên Phi. Qua bên Phi đi học tiếng Anh. Học ở đó 3 tháng. Thì sau 3 tháng đúng ngày thì người ta đưa em đi qua tuốt bên Washington DC. Em có người bạn ở đây chị Xuân á, nên là chị biểu thôi qua đây ở Guam giống như gần Việt Nam vậy đó. Mà trời khí hậu cũng vậy, như đường qua bên kia lạnh quá. Thôi em quẹo vô Guam em ở đây tới giờ luôn. Thế chị thì khi mà làm giấy tờ chị có khó khăn gì không?
hạch hỏi gì nhiều không? Cái khoảng dưới thì em thấy nó nhiều cái vấn đề, nó hỏi lung tung beng hết. Nhưng mà giống như em cũng có mấy cái lá thư ở bên Thái Lan gửi qua, bảo em phải nói rõ tiếng Việt, viết tiếng Việt, nói rõ tiếng Việt. Là trong trường hợp em gặp ba của thằng con em ở đâu, em kể là cái gặp ở đâu, ở trên chỗ Newport, tại em làm trong sở Mỹ đó, em làm trong đó rồi em gặp ổng trong đó, ổng là engineer number 3 trong cái tàu Comet, mà cái office đó ở bên San Francisco, main office ở bên San Francisco đó, em viết rõ hết. Thì một cái số người đi là đi trước em 1 tháng, còn em á thì con em lúc em sanh á thì George con em, ba đi làm giấy cái sanh, nó cũng tên là George Basil Jr. Còn ông tên là George Basil, còn nó tên là George Basil Jr. Cho nên người ta thấy cái giấy khai sinh đó, cho nên người ta muốn tìm người cha để nuôi cho nó trước. Nhưng mà sau 10 năm ổng cũng có vợ rồi, cho nên vì chỗ đó mà nhà nước cũng đưa mẹ con em đi. Khi mà chị biết ông chồng chị mà có ở sang bên này có vợ rồi thì chị suy nghĩ là chị có nghĩ là sang đây họ có vợ rồi thì mình sống sao hay ra sao chị? Ở bên Thái Lan cũng có nói rõ về vấn đề, tại vì đi trên cái việc nhân đạo của Mỹ lo cho mấy đứa con á, thì em cũng mình hay ai tới đâu mình tới đó, tại sao mình đâu có nghĩ tới cái chuyện về phải xen vô gia đình của người khác, em không có ý nghĩ đó. Nhưng mà em nghĩ rằng hay mình được đi ra khỏi nước là mừng rồi, khỏe rồi. Và cháu sau là cũng là một người chồng với người chồng khác là người sau đây em qua đây em có lấy một người, em có kết marriage một lần, một người chồng nữa cũng người Mỹ. Không, nhưng mà chị nói một cháu sinh năm 75, một cháu sinh 72 đó thì cùng một người chồng hả? Cùng dạ không phải, em lúc đó em có một người chồng Mỹ thôi, nhưng mà em ở lại em mướn nhà, mướn một cái apartment của cái người mà Việt Nam đó. Thì chị biết mình còn trẻ mà cái lúc mình thời gian đó, chị biết mình có con lai, ở có một mình một thân, rồi cái cứ hăm dọa này kia nọ, mà không lấy anh này kia nọ, rồi gạt nặt lung tung beng, rồi đó em sợ quá. Thì thành ra nhiều cái nói ra tính cái đời tư thì không có thương, nhưng mà cái sự bắt buộc. Thường em thấy những gia đình khác đi là người chồng người đó có được đi, nhưng mà sau này hai người cũng thôi không ở nhau nữa. Tại vì lúc sau này, tại vì cái ba của thằng con em, thằng Kiệt thì ba nói là đá banh cho bên tổng nhà quan thuế, rồi đi banh chung với nghị sĩ á chị, rồi mới quen với Bích Hạnh. Thôi em bỏ luôn, tầm 23 mẹ con đi thôi. Vậy đến khi sang đến bên đất này một tay hai đứa con, chị làm gì nuôi con chị? Đầu tiên em đi giữ con cho chị Phụng nhà hàng Sông Hương hết 2 tháng, mỗi tháng 500, giữ 2 đứa nữa. Rồi sau đó cái đi chị tính, chị thấy em sao lanh quá, mở nhà chị uổng thì nó thôi mày ra cô bán cho tôi, ra bán quán rau cho tôi trả cô tháng 600. Thì em mà làm cái gì mà ra ngoài mà đứng buôn bán nói chuyện là em thích rồi. Cái nó ok vậy cũng đừng nữa, nhưng mà con không biết lái xe, xong rồi chỉ mỗi ngày sáng 6 giờ lại chở em đi, chiều tới 8 giờ tối mới về. Xong được đâu cũng làm được tới 5-6 tháng cũng dư tiền xong chị Xuân, chị bạn rủ Hùng vô nhà hàng. Hùng mà không biết nấu, mà em dọn dẹp rửa cà tiêu, nhà tắm, rửa chén, thí dụ vậy đó. Làm được 2 năm cái hai chị em bung ra hết cái list. Rồi em mua nhà hàng khác em làm, em mướn người ta nấu. Xong tức cười quá. Em thì em không biết sửa xe, em mua cái shop sửa xe luôn nữa. Không biết chi, không biết, em mướn người ta làm không à. Rồi cái ông mà ba của cháu đó, ông có bao giờ ông nhìn con không? Cái ba con Mỹ, ông Mỹ hả chị? Ông chồng đầu Mỹ. tiên đó. Dạ. Khi mà ông qua tới đây đó thì cũng có check trong cũng mấy người mà làm với tàu mà lên tiệm em á, em cũng có hỏi, người ta cũng biết tên ở bên New York, chị biết không? Nhưng mà ổng chết rồi, ổng chết hồi năm 87. Nhưng mà ông cũng có một đứa con, thì cũng ở bên đó có một cái last name nó giống như con em vậy thôi, nhưng mà thôi mình không muốn làm phiền. Dạ, em qua đây năm 85 nhưng mà em không muốn, tại vì trong khi mà đi phỏng vấn thì nói là em đi qua đây thì cái thứ nhất là tìm được cha thì cha phải nuôi con, còn nếu không thì coi như là với sự ủng hộ của nhà nước, thí dụ vậy đó. Thì thôi em cũng yên bụng, thôi mình làm phiền để lại, mình không tìm hỏi chi, nhưng mà biết ông ở bên đó. Thế thì còn cháu thì nó có đặt câu hỏi là cha con đâu hay là tắt? Nó có hỏi, em cũng nói là cũng như vậy đó, nhưng mà ở đây là đất Mỹ, mình không nên làm phiền người ta vậy thôi. Nó cũng hiểu. Thế chị bây giờ cuối cùng chị có mấy cháu rồi chị? Chỉ có 2 đứa thôi chị. Thế còn cháu gái hôm trước là cháu lớn thì cháu nhỏ này?
Em ở cái đó con nuôi vậy thôi, nó Dạ. qua đây nó làm cho em hồi năm 99 đó. Dạ. Rồi nó quen với con em, lần kia nó còn con nó cũng lâu ly ở đây. Dạ. Thưa chị thì cái đời sống mà single parent ở bên này và con cái ở đất này để chị đi bán hàng bán tiệm hay là mở club này kia, chị thấy nó khó khăn lắm hay sao, đời sống như thế nào chị? Em thấy đời sống của Guam ở đây, người Guam ở đây họ rất là tốt, ở đây không có kỳ thị, cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là không mạnh ai để làm, không ai để ý ai, không có cái sự bon chen. Ví dụ em muốn làm gì em làm, không ai biết em có cái gì ví dụ đó không ai để ý. Với lại người Việt Nam đây cũng không có để ý vấn đề đó luôn đó. Dạ. Thế chị thí dụ như mình buôn bán ở đây mà cái ngành club nó có nguy hiểm không chị? Tùy. Nếu như chị buôn bán bình thường thì nó là khác, mà chị có trong cái vấn đề buôn bán là rượu chè thì nó say sưa mà chỉ có bồ có bịch với gạt gẫm người ta, cái đó là không được rồi. Có đó những chuyện nó xảy ra nó thường. Không riêng vậy đây, nhưng mà nghĩ đâu nó cũng vậy đó. Đừng có gạt người ta là được rồi, đừng có nói láo này kia nọ thì ok, thí dụ như vậy. Các cháu rồi có đi học, đi làm người coi như khá không, đời sống khá không? Con em thì đúng ra cũng mừng, con cái giống như nó qua đây, thằng lớn thì bước vô là học lớp 4 rồi. Còn thằng nhỏ thì vô là học lớp 3, học ngang xương luôn, mà để nó không ở lại lớp nào hết. Nhưng mà tới lớp 6 thì con em cho nó vô nó học trường Harvard School kìa á. Rồi nó thích giống như mỗi năm nó vô cái trường Harvard School nó học xong rồi nó qua cái trường Father nó học nữa. Nó học xong cái nó ra trường, cái em bị nó đi học, nó cũng học ra trường có một cái là nó không có đi làm được, là bởi vì khi nó học, em cho nó học cái trường Arab Mechanic cái chị cũng tốn tiền thứ mồ luôn, nhưng mà đi ra chị biết không, xin ở đây xin quà không có được, tại vì cái last name của thằng con thứ nhì đó nó là họ Nguyễn. Cho nên nó là xin vô khó quá. Chị biết cái thị trường nó không có lớn ở đây, mà nói thẳng luôn vậy đó. Nhưng mà ở đây là nếu như em thấy mà vấn đề buôn bán thì không có bon chen, nhưng mà em thấy nếu mà vô trong office làm hoặc là vô mấy cái company lớn phải cái last name của người ở đây thì em thấy nó đúng, nó tốt hơn nữa. Còn mà là người của đảo Guam. Dạ. Chamorro đó thì Chamorro đó, dạ. Mà cái họ last name của họ đó thì nó mới more strong rồi. Còn cái họ mình họ Việt Nam nó không có được. Như là theo chị thì mặc dù không nói ra nhưng mà có vấn đề kỳ thị trong đúng như vậy. Dạ. Em nói chị buôn bán không ai để ý mình, nhưng mà có một cái vấn đề office thì nó chị thấy nó cái đơn vô là nó không dòm ngó tới rồi. Bởi vì cho nên có thời gian coi nó cũng bị khó khăn. Rồi nó đi qua bên Minnesota nó làm bên đó chị biết nó cũng bị lonely, rồi em ở đây cũng có một mình đó. Rồi nó nói thôi mẹ con muốn về đây ở đây với mẹ, nó ok. Thì hai đứa con về đây ở với em, thì mỗi đứa nó cũng có tiền nó làm ăn riêng của nó. Đời sống hiện tại của chị sao, chị có happy không? Em ok chị, em everyday em ok. Em ra mở cửa em làm cho em 7 ngày tuần lễ không nghỉ ngày nào hết luôn. Em ra đó em ăn đó, em đóng mở cửa và em đâu có nhà nghỉ chị uổng. Các cháu nói được tiếng Việt Nam? Dạ được hết chị, nói hết. Chị bây giờ chị nghĩ đời sống của chị 5 năm nữa thì ra sao, 10 năm nữa thì ra sao, hôm nay như thế nào? Em thì em ổn định, giống như bây giờ em cũng có cái căn bản, thí dụ em muốn ở đây thì cũng được, hoặc là muốn về Việt Nam tạm sống cũng được, hay là muốn qua Mỹ cũng được. Em cũng như em đóng thuế đủ 20 năm rồi dư rồi. Em muốn mình sống đâu nó cũng được, mình có cái tiền được thay hết chị hả? Mà em chắc em không có ngừng làm đâu, em phải làm hoài mới được, cái người em nó active làm lắm. Bây giờ chị đang làm chủ tịch của cộng đồng người Mỹ gốc Việt của mình ở đây, thì chị nghĩ làm sao cộng đồng của mình ở đây như thế nào? Nghe nói chị cũng giúp đỡ được rất nhiều người ở đây, chị có thể nói cho mọi người biết được không? Dạ được. Cụ thể em thấy giống như em cũng làm chung với anh Hậu thời gian, với anh Đức, với chị Chi, với ông Lực thời gian cũng khoảng 10 năm về trước. Rồi sau đó thấy không có người nào ghét lộn người nào chơi, em cũng không hiểu sao nữa. Rồi nói đúng ra làm ai cũng làm được, chị biết không, nhưng có một cái mà chịu khó đó, mà cái trực tiếp á hầu như không thấy ai trực tiếp hết trơn á. Còn mình á, em thấy tại vì tánh em thích làm chuyện đạo đức lắm. Cái thứ nhất là mọi chuyện gì khó khăn của người Việt Nam mình, không nghĩa là qua đây có nhiều người gia đình họ rất là giàu có mà chữ họ rất là nhiều, nhưng mà họ không làm lơ luôn. Còn em thấy mặc dù em có nghề, em có cái khó khăn của em, tại vì em phải đi mở cửa tiệm mỗi hàng ngày, nhưng mà em vẫn nhín chút thứ về em ra bước thức dậy lên bóng thoại em gọi cái khó khăn của người ta, như là những người bị chết
những người mà không có tiền rồi em đi xin hết luôn, đi xin đi chôn người ta giùm mấy người rồi, đi chôn cũng 3-4 người rồi đó, là những gia đình mà không có gia đình không có thân nhân đó chị, là anh cũng làm được những chuyện đó. Giả lại còn như mấy ông cha bên Canada qua, rồi mấy ông cha bên ở ngoài bên Việt Nam qua, mấy ông bên Hà Nội qua đây, sự ủng hộ của Việt Nam đây đó. Mặc dù em không là đạo Công giáo nhưng mà nói trên cái tình đồng hương của cộng đồng á thì không có phân biệt gì hết, ai em cũng xin được hết trơn, cũng giúp đỡ hoàn toàn. Em thấy em làm được những chuyện đó hơn, nhưng mà chỉ tờ chữ nghĩa là nhờ chị Kim Chi. Thực tế mỗi người làm việc. Chị có mong ước gì cho tương lai giờ không? Em mong kiếm một ông nào chứ sao sẽ sống mình hoài chán hả chị? Kiếm một ông nào chứ sao ở mình bán hàng, chị biết bao nhiêu người đến hàng ngày nhưng mà chắc chị chưa kiếm được người vừa ý tôi rồi. Dạ, chị nói đúng, là bởi vì cái nghề của em nhiều khi em cũng không có muốn dính líu tới người ở đây. Em là dứt khoát luôn, em không bao giờ muốn luôn, kể cả biết nhiều người theo em lắm chứ, nhưng mà em không ai biết nhà em cũng không muốn gì hết á. Nói chuyện lung tung beng đó, ra tới khỏi cửa là xong rồi đó. Mà mai cái hi how are you thì kia nọ vậy thôi. Nói lung tung beng nữa, mình nói lung beng quá không có được. Cái nghề này nghề rất là phức tạp chị, xỉn sai vô rồi nó làm phiền chị biết không? Chứ giờ em hỏi chị, em không có làm nhà hàng, không mở cái karaoke, giờ em làm gì chữ nghĩa em không có, không đủ rồi đi làm ai đâu, hãng xưởng trên Guam này là không có rồi đó. Thế chị còn muốn nói cái gì thêm để mà về cuộc sống của chị cũng như gia đình? Em thì em thấy mỗi lần mà có mấy chị ở bên qua, cụ thể như chị Nancy nè, rồi mấy chị cùng đi chung nguyên phái đoàn của mấy chị đi qua đây 2006, thì em thấy như là mình thấy welcome tất cả mọi người Việt Nam, ai mà tới qua quá là mừng luôn. Bởi vì mấy chị qua đây thôi mấy chị theo em, dù bỏ công ăn chuyện làm em cũng muốn đi theo mấy chị để mà có mấy chị qua đây mình tinh thần mình nó phấn khởi hơn, nó cao chút nữa. Nhưng có cái không cái dịp mà kêu như mời hết tất cả cộng đồng trên đảo Quan, ngoại trừ có khi mà cái Tết thì mới gặp nhau nhiều, chị biết không? Còn như trường hợp như thế này cũng không dễ mời người ta nữa. Có những trường hợp nó ai cũng làm một ngày hết, là không ai nghĩ được. Cũng là cái khó đó, nhưng mà cũng quá là vui. Kỳ này 6 năm hả chị hả? 6 năm cũng chị qua nữa, mừng quá. Thôi chúng em cũng thực sự là chân thành cảm ơn chị nhiều lắm chị Bé Ba. Lúc nào chị cũng rộng mở lòng, lúc nào chị cũng vui vẻ chân tình, mà coi như là coi như gia đình, phụ giúp hội cũng như bản thân em rất nhiều. Em nhân dịp này được cảm ơn chị nhiều lắm. Xin kính chúc chị với gia đình là mỗi ngày mỗi phát đạt cũng như đời sống yên ổn. Có ông nào ông vừa đẹp trai bây giờ có không? Kiếm chị. Em cũng cảm ơn chị một lần nữa, là bởi vì cái lúc mà hàng nơi với em Hiền nó vừa đi tàu tới Guam đó, thì đúng ra chị biết không, thật ra em cũng quýnh, em không biết gọi ai, mà chị biết lúc đó em nghĩ thôi nha, tại vì nếu mà chị Chi với anh Hậu thì kia nọ thì cũng không giải quyết được chuyện gì, thôi em lẹ em bóc điện thoại em gọi chị Phước cái chân nó rồi đó, chị Nancy làm sao vậy, em phải làm sao, rồi chị mới nói hơi kêu dẫn hai đứa ra trình diện liền đó chị. Thì cũng nhờ cái từng bước mấy chị bên đó chỉ làm sao, cho nên cũng làm được những việc đó, thì nhờ như vậy mà giờ nơi nó ở bên Mỹ luôn được rồi. Cũng một chuyện cũng mừng. Còn một đứa nữa thì nó không có chịu đi theo, rất buồn quá. Nhiều khi cái công đó chị biết không, cái công mà nói là phải nói là quá trời giúp cho hai đứa nó luôn đó, mà nó không chịu nghe, thành thử hơi buồn cho đó. Một đứa còn ở đây một giờ đâu có tiêu nữa rồi, là nó theo cái gia đình của anh Phát đó. Còn như theo bên hội Việt Nam thì chị biết trực tiếp ở đây là chị Chi với em kêu là trực tiếp luôn đó, giúp tụi nó bằng hoàn toàn. Thì cũng cảm ơn chị rất nhiều trong thời gian đó. Quýnh không biết gọi ai gọi chị. Sao cũng là chị cứ gọi. Chắc mình có làm được cái gì, nhưng nếu làm được cái gì mình sẵn sàng. Chị chỉ thầy kia là mình biết chứ. Mà không, chị không biết đi ra dẫn nó ra mà trình diện em cũng biết nó bỏ nó ở đâu luôn đó chị. Thiệt tình luôn, không biết gì, sợ đó, không biết được cái người này hù kia dọa này kia nọ đó, rồi cái không biết nó nhét nó ở đâu. Trời, sẵn gọi quá, gọi liên tục luôn. Tôi lấy cái điện thoại em muốn bể.